Chào cô chú anh chị và các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học ca khúc Mong ước kỷ niệm xưa, một sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn Xuân Phương. Đây là bài hát được viết trong một bộ phim truyền hình Việt Nam Xin Hãy Tin Em của đạo diễn Đỗ Thanh Hải, phát sóng cách đây hơn 20 năm. Nhưng cho đến bây giờ, nhờ ca từ mộc mạc, giản dị, giai điệu ngọt ngào da diết, nhất là phù hợp với tâm trạng lứa tuổi chia tay của học trò, mà ca khúc vẫn vẹn nguyên giá trị và trở thành một trong những tác phẩm âm nhạc bất hủ của nhiều thế hệ học sinh sinh viên Việt Nam. Thời gian trôi qua mau, chỉ còn là những kỷ niệm. Kỷ niệm thân yêu ơi, sẽ còn nhớ mãi tiếng thầy cô. Bạn bè mến thương ơi, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn. Thời gian trôi đi, không chờ đợi một ai. Những gì đã qua của thời cắp sách đến trường, giờ đã trở thành quá khứ, nhường chỗ cho sự trưởng thành. Lúc này ta mới thấy luyến tiếc và day dứt. Ôi nhớ biết bao những ngày tháng được ở bên cạnh bạn bè, thầy cô thân yêu. Tất cả mới như ngày hôm qua, mà giờ đây chỉ còn là kỷ niệm, là quá khứ xa rồi. Chúng ta sẽ cùng bước vào tìm hiểu phổ đầu tiên của bài hát này. Dấu tích màu đỏ chi V là nơi chúng ta lấy hơi. Dấu ngoặc liền để chỉ định là hai từ lấy hát nhanh và liền vào nhau. Vòng cung là từ cần phải luyến. Và cuối cùng là dấu nhấn phách. Bây giờ Hương sẽ nhấn phách cả khổ này cho cô chú anh chị và các bạn theo dõi nhé. Thời gian trôi qua mau, chỉ còn lại những kỷ niệm. Kỷ niệm thân yêu ơi, sẽ còn nhớ mãi tiếng thầy cô. Hương sẽ đánh giai điệu trên đàn của đoạn đầu tiên. Bài này Hương sẽ hướng dẫn cô chú anh chị và các bạn ở giọng la trường. Chúng ta siết nhẹ cơ bụng ở từ thời, siết vừa phải thôi vì âm nhạc của khổ này là tương đối thấp. Lấy hơi vừa phải, siết cơ bụng vừa phải, thả lỏng vai cổ gáy hàm. Thời gian trôi qua mau, thời gian trôi qua mau, thời gian trôi qua mau, chỉ còn lại những kỷ niệm. Kỷ niệm qua mau hát nhanh và liền. Thời gian trôi qua mau, chỉ còn lại những kỷ niệm, những kỷ niệm. Niệm đóng vào ngân. Thời gian trôi qua mau, chỉ còn lại những kỷ niệm, kỷ niệm. Hương hát lại và hát tiếp. Thời gian trôi qua mau, chỉ còn lại những kỷ niệm, kỷ niệm thân yêu ơi, kỷ niệm thân, thân yêu ơi. Chỉ còn lại những kỷ niệm thân yêu ơi, kỷ niệm thân yêu ơi. Chúng ta siết chặt vào từ yêu ơi, bởi vì từ yêu ơi là từ cuối câu và từ yêu ơi cũng là từ cao nhất của câu này. Chúng ta lại và tiếp. Kỷ niệm thân yêu ơi, sẽ còn nhớ mãi tiếng thầy cô. Thầy cô hát nhanh liền. Kỷ niệm thân yêu ơi, sẽ còn nhớ mãi, mãi tiếng, mãi tiếng thầy cô. Sẽ còn nhớ mãi tiếng thầy cô. Sẽ còn nhớ mãi, mãi tiếng thầy cô. Kỷ niệm thân yêu ơi, sẽ còn nhớ mãi tiếng thầy cô. Bây giờ chúng ta ghép lại toàn bộ khổ này. Lấy hơi nhấn siết cơ bụng, thả lỏng vai cổ, hít hơi. Thời gian trôi qua mau, chỉ còn lại những kỷ niệm. Kỷ niệm thân yêu ơi, sẽ còn nhớ mãi tiếng thầy cô. Thời gian trôi qua mau, chỉ còn lại những kỷ niệm. Kỷ niệm thân yêu ơi, sẽ còn nhớ mãi tiếng thầy cô.
Sau từ cô, chúng ta ngân một phách rồi tiếp tục luôn sang phần âm nhạc khổ tiếp theo. Bạn bè mến thương ơi, thương ơi hát nhanh và liền. Bạn bè mến thương ơi, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn. Bạn bè mến, mến thương ơi, bạn bè mến thương ơi, mến phải đóng ngân. Bạn bè mến thương ơi, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn, những lúc giận hờn, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn. Chúng ta ghép hai câu. Bạn bè mến thương ơi, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn. Bạn bè mến thương ơi, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn. Chúng ta tiếp tục. Để rồi mãi chia xa, lòng chợt dâng niềm thiết tha. Để rồi mãi chia xa. Chia xa chúng ta siết chặt hơn so với từ để rồi nhé. Để rồi mãi chia xa. Để rồi mãi chia xa, lòng chợt dâng niềm thiết tha. Niềm có ngân ư. Niềm thiết tha. Để rồi mãi chia xa, lòng chợt dâng niềm thiết tha. Nhớ bạn bè, nhớ mãi trường xưa, nhớ mãi trường xưa. Chúng ta hát lại từ để rồi. Để rồi mãi chia xa, lòng chợt dâng niềm thiết tha. Nhớ bạn bè, nhớ mãi trường xưa. Sau từ xưa chúng ta ngân 5 phách. Còn bây giờ chúng ta ôn lại toàn bộ khổ này nhé. Bạn bè mến thương ơi, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn. Để rồi mãi chia xa, lòng chợt dâng niềm thiết tha. Nhớ bạn bè, nhớ mãi trường xưa. Chúng ta cùng nhau tiếp tục sang khổ tiếp theo. Đặt bàn tay lên môi. Đặt bàn tay lên môi, giữ chặt tiếng nấc nghẹn ngào. Giữ chặt tiếng nấc nghẹn ngào. Đặt bàn tay lên môi, giữ chặt tiếng nấc nghẹn ngào. Giữ chặt tiếng nấc. Giữ chặt tiếng nấc nghẹn ngào. Đặt bàn tay lên môi, giữ chặt tiếng nấc nghẹn ngào. Đặt bàn tay lên môi, giữ chặt tiếng nấc nghẹn ngào. Cao độ bắt đầu tăng lên. Thời gian sao đi mau, xin hãy ngừng chơi. Hát lại. Thời gian sao đi mau, xin hãy ngừng chơi. Thông thường thì các bạn sẽ thấy là cứ sau dấu ngạch liền là chúng ta mới nhấn phách. Hãy ngừng chơi.
Thời gian sao đi mau, xin hãy ngừng trôi. Chúng ta ôn lại cả khổ nhé. Đặt bàn tay lên môi, giữ chặt tiếng nấc nghẹn ngào. Thời gian sao đi mau, xin hãy ngừng trôi. Đặt bàn tay lên môi, giữ chặt tiếng nấc nghẹn ngào. Thời gian sao đi mau, xin hãy ngừng trôi. Chúng ta tiếp tục sang khổ tiếp theo nhé. Bây giờ Hương sẽ nhấn lại phách của khổ này. Bởi vì sang khổ này thì nhấn phách hơi phức tạp một chút, Hương sẽ nhấn cho cô chú anh chị và các bạn theo dõi. Dù vẫn mãi luyến tiếc khi đã xa rồi. Thì khi đã Hương cũng hát rất là nhanh. Luyến tiếc nhanh, khi đã cũng vậy. Dù vẫn mãi luyến tiếc khi đã xa rồi. Hát liền, luyến tiếc khi đã, chúng ta hát nhanh và liền luôn. Dù vẫn mãi luyến tiếc khi đã xa rồi. Bạn bè ơi vang đâu đây, còn giọng nói tiếng cười. Những nỗi nhớ niềm thương gửi cho ai. Sau đó chúng ta sẽ ngân và nhạc giả là 8 phách để sang khổ tiếp theo. Dù vẫn mãi luyến tiếc khi đã xa rồi. Dù vẫn mãi luyến tiếc khi đã xa rồi. Sau từ rồi chúng ta sẽ ngân một phách rồi hát nhanh từ bạn bè. Sau bạn bè chúng ta mới nhấn phách, sau ơi chúng ta mới nhấn phách. Bạn bè ơi vang đâu đây, bạn bè ơi vang đâu đây, bạn bè ơi vang đâu đây, ơi bạn bè ơi, còn giọng nói tiếng cười. Bạn bè ơi, bạn bè ơi vang đâu đây, còn giọng nói tiếng cười, còn giọng nói tiếng cười. Bạn bè ơi vang đâu đây, còn giọng nói tiếng cười. Ngắt ghép lại và hát tiếp nhé. Bạn bè ơi vang đâu đây, còn giọng nói tiếng cười. Bạn bè ơi vang đâu đây, còn giọng nói tiếng cười. Những nỗi nhớ niềm thương gửi cho ai, gửi cho ai. Những nỗi nhớ niềm thương gửi cho ai. Những nỗi nhớ niềm thương gửi cho ai. Bây giờ chúng ta ôn lại toàn bộ khổ này. Dù vẫn mãi luyến tiếc khi đã xa rồi. Bạn bè ơi vang đâu đây, còn giọng nói tiếng cười. Những nỗi nhớ niềm thương gửi cho ai. Dù vẫn mãi luyến tiếc khi đã xa rồi. Bạn bè ơi vang đâu đây, còn giọng nói tiếng cười. Những nỗi nhớ niềm thương gửi cho ai. Sau phần nhạc dạo là chúng ta sẽ bước sang phần điệp khúc với đoạn cao trào. Chúng ta bước sang phần điệp khúc, phần giai điệu có cao độ cao nhất bài. Bây giờ Hương sẽ nhấn phách khổ điệp khúc này cho cô chú anh chị và các bạn cùng tập theo nhé. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này, hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại.
cho bao khát vọng, đam mê cháy bỏng. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này, hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại, cho bao khát vọng, đam mê cháy bỏng. Cô chú chị nghe phần giai điệu nhạc nhé. Câu hát là chúng ta phải hít sâu và tập trung nhấn siết cơ bụng, thả lỏng vai cổ gáy. Nếu chúng ta nhấn phách luôn vào từ nếu nhé. Nếu có ước muốn, ước muốn nó liền. Nếu có ước muốn, nếu có ước muốn trong cuộc đời này, trong cuộc ước muốn chúng ta hát gần như là hát liên tục nhé. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này, hít sâu. Nếu có trong cuộc đời này, nếu có ước muốn trong cuộc đời này, nếu có ước muốn trong cuộc đời này, đời này, đời này. Hướng xem lại và hát tiếp. Chúng ta nhấn siết chặt cơ bụng và từ nếu. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này, hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại. Chúng ta cũng nhấn phách vào từ hãy luôn. Hãy nhấn mạnh. Hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại. Chúng ta ghép liền hai câu nhé. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này, hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại. Chúng ta siết chặt liên tục và không nhả cơ bụng từ khởi âm thanh cho đến khi kết thúc âm thanh. Trong mọi tình huống, vai cổ chúng ta vẫn thả lỏng nhé. Cho bao khát vọng, đam mê cháy bỏng. Cho bao khát vọng, đam mê cháy bỏng. Cho bao khát vọng, đam mê cháy bỏng. Chúng ta hát ghép cả khổ này nhé. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này, hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại. Cho bao khát vọng, đam mê cháy bỏng. Sau từ cháy bỏng là chúng ta hát liền luôn câu tiếp theo, chứ không nghỉ ngân nga. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục phần điệp khúc nhé. Đam mê cháy bỏng sẽ còn mãi trong tim mọi người, sẽ còn mãi trong tim mọi người, sẽ còn mãi, sẽ còn mãi trong tim mọi người. Để tình yêu ước mơ mãi không phai, để tình yêu ước mơ mãi không phai. Chúng ta hát lại cả đoạn này nhé. Sẽ còn mãi trong tim mọi người, sẽ còn mãi trong tim mọi người. Để tình yêu ước mơ mãi không phai. Sau từ vai chúng ta ngân 2-3, rồi tiếp tục lại sang phần tiếp theo của khổ điểm khúc. Phần này phần âm nhạc lại lặp lại khổ trước. Hít sâu, nhấn siết cơ bụng chặt, lỏng vai cổ. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này,
Chúng ta hát lại. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này. Trong cuộc là chúng ta hát nhanh liền luôn, ngay sau từ ước muốn. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này. Đời này. Hát lại và hát tiếp. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này. Siết chặt. Hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại. Thời gian, chúng ta siết rất chặt cơ bụng, lòng vai cổ. Hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại. Hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại. Bây giờ chúng ta ghép hai câu cao này. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này, hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại. Bên nhau tháng ngày, bên nhau tháng ngày, cho nhau những hoài niệm. Bên nhau tháng ngày, cho nhau những hoài niệm. Tháng ngày, cho nhau những hoài niệm. Chúng ta hát lại toàn bộ khổ này nhé. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này, hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại. Bên nhau tháng ngày, cho nhau những hoài niệm. Sau từ hoài niệm chúng ta cũng hát nhanh và liên tục vào câu tiếp theo, chứ không ngân nghỉ. Cho nhau những hoài niệm, để nụ cười còn mãi, để nụ cười còn mãi, để nụ cười, để nụ cười, để nụ cười còn mãi. Lắng trên hàng mi, lắng trên hàng mi, để nụ cười còn mãi. Lắng trên hàng mi, để nụ cười còn mãi, để nụ cười còn mãi. Lắng trên hàng mi. Lắng trên, chúng ta hát nhanh và liền. Lắng trên hàng mi. Để nụ cười còn mãi. Lắng trên hàng mi, trên bờ môi và trong những kỷ niệm xưa. Để nụ cười còn mãi. Để nụ cười còn mãi. Lắng trên hàng mi, trên bờ môi và trong những kỷ niệm xưa. Chúng ta đã vừa tập luyện hết bài hát này rồi. Bây giờ Hương cùng cô chú anh chị và các bạn ôn lại toàn bộ bài hát này nhé. Thời gian trôi qua mau, chỉ còn lại những kỷ niệm. Kỷ niệm thân yêu, anh sẽ còn nhớ mãi tiếng thầy cô. Bạn bè mến thương ơi, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn. Để rồi mãi chia xa, lòng chợt dâng niềm thiết tha. Nhớ bạn bè, nhớ mái trường xưa. Đặt bàn tay lên môi, giữ chặt tiếng nấc nghẹn ngào. Thời gian sao đi mau, xin hãy ngừng trôi. Dù vẫn mãi luyến tiếc khi đã xa rồi. Bạn bè ơi vang đâu đây, còn giọng nói tiếng cười. Những nỗi nhớ niềm thương gửi cho ai. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này, hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại. Cho bao khát vọng
đam mê cháy bỏng sẽ còn mãi trong tim mọi người, để tình yêu ước mơ mãi không phai. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này, hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại bên nhau tháng ngày, cho nhau những hoài niệm, để nụ cười còn mãi lắng trên hàng mi, trên bờ môi và trong những kỷ niệm xưa. Chúng ta vừa học xong ca khúc Mong ước kỷ niệm xưa của nhạc sĩ Nguyễn Xuân Phương, một ca khúc cho ta nhiều cảm xúc về lứa tuổi học trò hồn nhiên qua đi. Hương xin cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã theo dõi. Hãy giúp Hương like, đăng ký kênh và chia sẻ video này đến nhiều hội nhóm yêu ca hát nhé. Hương xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả cô chú anh chị trong những video tiếp theo.